Có những con vật đó giờ bạn tưởng rất dơ, rất gớm nhưng thật ra nó lại sạch sẽ hơn bạn nghĩ đó. Trong tập ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm ra top 6 con vật tưởng dơ nhất nhưng lại sạch nhất nha. Nhớ chuẩn bị tinh thần, và trong clip này sẽ có rất nhiều hình ảnh gây sốc đó. Con đầu tiên trong danh sách mang tiếng dơ cực kỳ oan ức luôn, cá dồ Ăn Cứt. Các bạn ở miền Nam thì chắc không còn xa lạ gì với cầu cá, nơi người ta sẽ đi ấy xong rồi cái tụi cá dồ với ao sẽ xử lý chất thải cho các bạn, đúng không? Cái này là cục thức ăn nha mọi người. Nhân viên không thể thiếu trong hệ thống vệ sinh này chính là cá dồ. Phương châm là bạn cứ việc chúng tôi sẽ lo phần còn lại. Nói giỡn vậy chứ cá dồ không có mê đâu. Cá dồ là cá da trơn, nó có thể hô hấp qua da và mang, nên nó có thể sống trong môi trường thiếu oxy và nhiều bùn. Nói cách khác là nó chịu dơ rất là tốt. Quá hợp với ao cầu tiêu rồi nên người ta mới thả nó vô đây. Trong môi trường thiếu thức ăn này, tụi nó phải ăn để sinh tồn, hấp thụ những chất dinh dưỡng từ phân chưa có phân hủy hết. Kiểu như ăn tạm ăn đại đại thôi chứ không phải sở thích đâu nha. Cũng nhờ ăn chất thải vậy nên có thể xem tụi này là kỹ sư xử lý nước của mấy cái ao hồ giống vậy nè các bạn. Không có tụi nó thì các bạn thử tưởng tượng đi, mọi thứ xuống đây nó còn nguyên luôn, dơ dữ lắm. Tuy vậy, cái hệ thống nhà vệ sinh này ở các vùng nông thôn đang được nhà nước khuyến khích và thay thế dần bằng các hệ thống vệ sinh hiện đại hơn. Phân người nó vốn dĩ chứa nhiều vi khuẩn và mầm bệnh, cá dồ ăn nó chỉ hỗ trợ được một phần thôi. Tốt hơn hết là vẫn nên sử dụng các nhà vệ sinh kính có bể tự hoại, vậy sẽ tốt hơn cho môi trường và nguồn nước đó các bạn. Nice. Dồ dập thấy ghê không? Vậy nên mới được gọi là cá dồ đó các bạn. Nhà ai còn cầu cá thì lâu lâu nhớ thả thêm lá cây, trái cây vỏ cho tụi nó nha. Tụi nó đang giúp chúng ta làm sạch nguồn nước năng nổ vậy mà. Con vật tưởng dơ nhưng rất sạch tiếp theo đang dưới chân chúng ta nè, là dung đất. Bây giờ mình sẽ làm thử cái lễ triệu hồi dung đất coi có được không nha các bạn. Cách này có thể dụ được dung lên tại vì dung đất không có mắt mũi, nó thở qua da và cũng cảm nhận môi trường bằng các tế bào trên da luôn. Khi mình làm vậy, dung nó sẽ cảm nhận được rung động mà nó sẽ nghĩ là trời đang mưa, nó sẽ ngoi lên để không có bị ngợp nước đó các bạn. 2000 years later. Ê. Kìa. Đa số mọi người sẽ nghĩ nó dơ là do nó sống trong đất, đặc biệt là những cái chỗ có nhiều lá mục, chất hữu cơ đang phân hủy, hơi có mùi xíu. Nhưng cũng chính điều này đã khiến cho dung đất trở thành một sinh vật vô cùng sạch sẽ với môi trường đó. Dung đất nuốt đất theo nghĩa đen, nó sẽ lọc lấy những cái gì mà nó có thể tiêu hóa được, giống như là lá mục, rễ cây, phân hay xác sinh vật nhỏ. Nhờ quá trình tiêu hóa thức ăn này mà sau khi dung thải ra phân, đất sẽ có rất nhiều dinh dưỡng mà tốt cho cây trồng. Đây là một loại phân hữu cơ cao cấp đó các bạn. Mọi người thấy nó bò không? Nó bò tùm lum lỗ trong đất vậy cũng khiến cho đất thông thoáng tơi xốp hơn đó các bạn. Chính vì những tác dụng siêu việt của con dung đất mà nhiều nơi người ta nuôi dung để sản xuất phân bón cho cây trồng, sản xuất thức ăn từ chính tụi nó luôn đó các bạn. Cái này là thùng nuôi trùng quế nè. Ơi. Con dơ nhất nhưng sạch nha. Sạch. Đây, con trùng quế. Khi các bạn đi tới đâu mà có nhiều dung đất á, thì có nghĩa là chỗ đó đất đai hơi bị sạch sẽ, tơi xốp, giàu dinh dưỡng đó nha. Cái chỗ dơ, thuốc trừ sâu, đất đai khô cằn tụi nó không có ở đâu. Một cỗ máy xử lý rác thải hữu cơ tuyệt vời của tự nhiên. Wow. Đừng rời mắt khỏi màn hình vì trong phần tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau xâm nhập xào huyệt của quỷ hút máu để coi nó tưởng dơ mà sạch chỗ nào nha. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi hút dơ nha. Con này nhiều khi còn mắc hơn phân hóa học nữa đó. Đây là mô hình nhà nuôi dơ lấy phân, một nghề mới khá nhàn rỗi và cũng mang lại thu nhập tương đối tốt ở những vùng quê này các bạn. Đó là nhà nuôi dơ. Giờ mình sẽ trèo lên thử nha các bạn. Mình phải minh oan cho tụi này tại vì tụi nó không có hút máu như trong phim Ma Cà Rồng đâu.
Trong số 1.100 loài dơi trên thế giới chỉ có 3 loài hút máu thôi à. Tụi nó chủ yếu ăn muỗi, mối, côn trùng, trái cây đồ này kia thôi. Đối với loại dơi mình nuôi dơi muỗi tập tính bầy đàn như thế này thì chắc chắn 100% là không ăn trái cây. Miền Tây họ khuyến khích nuôi để hạn chế lượng muỗi côn trùng. Đó, chứ không phải là nó ăn trái cây mình nuôi được lợi mà người nông dân kế bên mất quyền lợi, không phải vậy. Đó là chắc chắn 100%. Hồi nhỏ các bạn có nhớ là mình được học là dơi nó sẽ xác định mọi thứ xung quanh bằng sóng âm không? Nó sẽ phát ra một cái âm thanh với cái tần số mà con người không nghe được. Cái âm thanh nó sẽ dội lại và giúp dơi nó vẽ được một cái bản đồ 3D về không gian xung quanh nó. Nó giống như một loại radar vậy đó. Nhờ những cái kỹ năng này mà dơi bắt mồi rất chính xác. Con mồi đang bay cũng bắt được luôn á các bạn. Mỗi đêm một con dơi có thể săn cỡ 5.000 con muỗi là chuyện bình thường nha. Ăn muỗi nên cũng góp phần kiểm soát côn trùng gây bệnh, giữ cân bằng sinh thái đó các bạn. Loài nào cũng có vai trò của nó từ hàng triệu năm nay rồi. Chỉ có con người chúng ta là bất chấp tất cả để nâng cao vai trò của mình, mặc kệ thiên nhiên mà thôi à. Phân của tụi nó sau khi thải ra sẽ được hứng ở bên dưới bằng tấm lưới này, rồi người ta sẽ xúc nó đem bán. Trong các loại phân hữu cơ thì nó là phân dơi được mệnh danh là hữu cơ vàng. Có nghĩa là hàm lượng dinh dưỡng cao, đa trung vi lượng và có một số vi sinh vật có lợi trong phân này mà các loại phân khác không có. Nên là mọi người ưa chuộng phân này. Và đó là dơi và nhà nuôi dơi. Nghe rất ghê, rất dơ nhưng lại vô cùng sạch sẽ với tự nhiên. Chúng ta đã đi qua được 3 con rồi. Các bạn thấy có thú vị không? 3 con tiếp theo còn dữ hơn nữa. Các bạn sẽ được chứng kiến hàng ngàn con dòi và lúc xung quanh mình và được diện kiến con vật đã tạo nên nỗi sợ kinh hoàng cho rất nhiều người. Đón xem phần 2 ở kênh YouTube The Code Show nha.